Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cho các bạn một cách rất nhanh để chúng ta có thể hồi sinh những cây hoa lan. Với cách làm rất đơn giản này, các bạn sẽ giúp cho những cây hoa lan bị thối hoặc bị nấm, chúng ta sẽ được hồi sinh rất nhanh. Những cây hoa lan này luôn có rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Và nếu chúng ta hồi sinh hoặc các bạn trồng lại thì hãy cách ly ra khỏi những cây khỏe mạnh, vì nấm và vi khuẩn trên những cây này rất nhiều. Lá đã bị thối. Các bạn hãy bỏ hết chất trồng cũ này ra khỏi cây. Vì đây là chất trồng công nghiệp. Nếu các bạn có mua về để chúng ta thay chậu thì các bạn cũng nên tiến hành bỏ hết chất trồng này. Và đây là chất trồng giữ ẩm rất nhiều. Nó đã làm cho những chiếc rễ rất dễ bị hư. Và điều cần thiết là các bạn hãy cắt bỏ những rễ bị hư và những rễ thối ra khỏi cây. Và chúng ta cần phải kiểm tra thật kỹ những chiếc rễ này, vì trong đây vẫn còn những chiếc rễ đang rất tốt. Với những cây hoa lan này, nếu các bạn không biết cách xử lý thì chúng ta sẽ rất phí một cây hoa lan. Sau đó các bạn cần phải gỡ bỏ những chiếc lá bị thối ra khỏi cây. Và chúng ta hãy kiểm tra thật kỹ những phần này. Và đây chính là nơi tập trung rất nhiều nấm và vi khuẩn ở đây. Nó đã bị thối nhũng hoàn toàn. Và phần ngọn này các bạn không giữ lại được, nên chúng ta sẽ cắt ngang đây để bỏ phần này. Sau đó các bạn cần phải rửa cho thật sạch.
Sau đó các bạn cần kiểm tra kỹ lại một lần nữa. Khi những chiếc rễ ở đây mà nó chỉ còn một phần như thế này thì chúng ta nên cắt bỏ. Và phần này cành đã bị hư nên các bạn sẽ cắt ngang đây. Đối với cành hoa này, mặc dù phần gốc này đã bị hư nhưng trên đây vẫn còn một chồi non đang phát triển tại đây, nên các bạn đừng bỏ đi. Và chúng ta sẽ tận dụng cành hoa này. Sau đó các bạn sử dụng 1 lít nước. Và chúng ta sử dụng bột baking soda. Khi chăm sóc những cây hoa lan tại nhà thì bột baking soda sẽ giúp ích cho các bạn rất nhiều, vì nó giúp cho hoa lan không bị nấm. Và đây là một trong những chất mà rất dễ mua. Các bạn chỉ cần dùng 1 thìa. Sau đó các bạn đặt gốc hoa lan vào đây và cành hoa này. Chúng ta hãy cho nước này vào. Và hãy để như thế này trong 30 phút. Nó sẽ giúp cho gốc cây và cành hoa được hồi sinh rất nhanh. Và phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà hãy dùng nó để chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Và các bạn hãy phun trực tiếp lên những chiếc lá này. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn không bị nấm, không bị côn trùng, và rễ sẽ được phát triển hồi sinh rất nhanh. Và nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó sẽ hồi sinh rễ và giúp cho những cây hoa lan yếu được phát triển rất nhanh. Các bạn có thể sử dụng những cách làm đơn giản này. Và đây là một trong những chất rất dễ tìm. Các bạn hãy nhớ phun đều lên những chiếc lá này vào buổi sáng, thì đến chiều lá sẽ khô lại. Và hãy nhớ phun dưới mặt lá, vì nấm và côn trùng thường hay ẩn nấp và phát triển dưới mặt lá rất nhiều. Nó giúp cho những cây hoa lan của các bạn được xanh, phát triển được tốt hơn. Sau đó chúng ta hãy tưới vào gốc của cây. Và điều này sẽ rất tốt để các bạn chăm sóc những cây yếu và kém phát triển. Nó sẽ dần được trở nên xanh tươi và phát triển tốt hơn. Sau đó các bạn lấy gốc hoa lan và cành hoa ra. Và các bạn hãy gỡ lớp vỏ này ra. Cây hoa lan nhỏ sẽ được mọc lên ngay tại đây của cành hoa. Sau đó các bạn cắt ngang đây, vì phần trên đây đã không còn mầm hoa nữa.
Các bạn sử dụng một cây nến. Sau đó cho sáp vào đây để bảo vệ cho vết cắt. Và cách làm này sẽ giúp cho vết cắt không bị nhiễm khuẩn và cành hoa ngay tại phần này nó sẽ được khô lại tự nhiên và không ảnh hưởng đến cả cành hoa. Các bạn sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn và khử trùng, và chúng ta nên ưu tiên để giúp cho những cây hoa lan yếu và kém phát triển được hồi sinh. Sau đó các bạn hãy bôi vào phần này của cây. Những phần bị đen và những vết cắt của rễ các bạn cũng bôi vào. Nó sẽ giúp cho những phần này được kháng khuẩn khử trùng. Và khi các bạn trồng lại hoặc hồi sinh thì hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh. Các bạn nên thực hiện kỹ việc này. Vì những cành hoa bị thối thì chúng ta nên làm cách này. Còn nếu như nó không bị thì các bạn sẽ không cần phải làm điều này. Sau đó chúng ta sẽ trồng lại cây. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Sau đó các bạn cho rêu vào. Và đây là rêu khô. Các bạn sẽ không tưới nước cho cây trong 4 ngày. Sau đó các bạn sử dụng một chai nhựa và hãy cắt giống như mình. Và hãy giữ lại một phần như thế này. Sau đó các bạn sử dụng một miếng mút cắm hoa. Nó giúp cho hoa lan của chúng ta giữ ẩm nhưng không quá ướt. Các bạn đặt vào đây. Chúng ta sẽ để như thế này. Phần này sẽ hút ẩm lên cho cành hoa. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây. Các bạn không được cho quá nhiều nước. Chỉ bao nhiêu đây nước là đủ. Nước sẽ được mút cắm hoa hút lên để giúp cho cành hoa giữ ẩm. Các bạn đặt ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Thường xuyên kiểm tra ở đây để thêm nước.
Và sau 4 ngày, các bạn vẫn sử dụng bột baking soda và chúng ta sử dụng 1/2 thìa. Các bạn cho vào 500 ml nước. Sau đó các bạn tưới đều lên chất trồng và rễ. Và cách làm này để giúp cho rễ và chất trồng được kháng khuẩn khử trùng. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn được phục hồi và phát triển được rất nhanh. Và hãy để trong 15 phút. Sau đó các bạn lấy ra. Và trong những ngày thường, chúng ta chỉ tưới vừa đủ ẩm, không tưới nhiều nước. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Hoặc các bạn có thể phun sương mỗi tuần một lần. Và đậy lại chờ cho cây hồi sinh. Và đây là kết quả sau 4 tuần tiếp theo. Hoa lan của chúng ta đã được phát triển lên. Một trong những cách để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan nó được phát triển nhanh và dễ, đó chính là chúng ta hãy đặt ở những nơi có nhiệt độ ấm áp. Và với cách làm này, rễ cũng đã phát triển được rất tốt và rất khỏe. Một trong những phương pháp rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho những cây hoa lan của chúng ta được hồi sinh. Rất tuyệt vời khi các bạn có thể giúp những cây hoa lan phát triển được nhanh hơn từ gốc cây đã bị thối như thế này. Nó sẽ được phát triển rất tốt. Một phương pháp đơn giản nhưng rất hiệu quả. Và đến giai đoạn này, mình chia sẻ thêm cách chăm sóc để giúp cho cây hoa lan này được lớn nhanh và dễ hơn. Một kết quả rất tuyệt vời cho bất kỳ một cây hoa lan hồi sinh và phát triển tốt hơn. Khi các bạn đặt vào đây, độ ẩm luôn được duy trì tốt. Và điều này sẽ giúp cho những chiếc rễ hoặc là những cây hoa lan nhỏ nó sẽ được phát triển nhanh. Và cách làm này mình đã có chia sẻ trên kênh. Khi hoa lan đã được phát triển tốt như thế này, các bạn vẫn thường xuyên kiểm tra. Vì với những cành hoa, khi các bạn thực hiện việc hồi sinh theo cách này thì cây thường nhỏ và bé hơn so với phần gốc là điều hoàn toàn bình thường. Khi các bạn chăm sóc tốt thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được lớn nhanh và dễ hơn. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đặt cây hoa lan này vào vị trí cũ. Và các bạn đừng dịch chuyển chậu cây. Và giai đoạn này, các bạn chỉ cần dùng bột baking soda, nhưng chúng ta chỉ dùng với một liều lượng ít thôi. Các bạn hãy dùng 1/3 thìa. Cho vào 400 ml nước. Sau đó hãy cho nó vào bình phun. Và các bạn hãy phun đều.
Và chúng ta nên áp dụng cách làm này 15 ngày một lần. Nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn được lớn rất nhanh. Sau đó các bạn sẽ đặt những chiếc rễ này lại. Và tưới nước này vào gốc của cây. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan nhỏ này được lớn rất nhanh. Và chúng ta nên áp dụng 15 ngày một lần. Các bạn tiếp tục đậy lại và để cây vào vị trí cũ. Kết quả, sau 3 tháng, hoa lan đã được phát triển lên. Khi các bạn sử dụng một trong những cách làm này thì nó sẽ giúp cho những cây hoa lan của các bạn nó phát triển được rất tốt và rất khỏe. Một trong những cách rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho hoa lan của chúng ta được phát triển nhanh hơn từ gốc cây. Và đến giai đoạn này các bạn không cần phải đậy lại mà hãy cho cây ra ánh sáng để cây tập làm quen và thích nghi với môi trường bên ngoài được tốt hơn. Khi chúng ta sử dụng một trong những cách làm này thì nó sẽ giúp cho rễ được phát triển và những cây hoa lan nhỏ được mọc lên từ gốc cây rất nhanh và dễ. Còn với chậu hoa lan này, khi các bạn sử dụng cách làm này, độ ẩm được duy trì tốt và đúng thì nó sẽ giúp cho những chiếc rễ được phát triển và cây hoa lan nhỏ của chúng ta nó sẽ được mọc rất nhanh từ cành hoa. Các bạn cũng có thể xem từ những cách mà mình đã có chia sẻ. Và khi chúng ta sử dụng cách làm này, tùy thuộc vào giống hoa lan, có cây rất nhanh và cũng có cây rất chậm, nên các bạn cần phải kiên nhẫn. Và chúng ta chỉ bổ sung nước ở đây thôi. Khi cây đã có được rễ khỏe mạnh như thế này, các bạn có thể trồng lại và giúp cây phát triển được nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Một cách làm rất tuyệt vời và đơn giản. Và bây giờ chúng ta sẽ yên tâm để trồng lại cây hoa lan này. Các bạn sẽ trồng lại bằng vỏ thông. Các bạn cho một ít rêu vào đây. Và với những cây hoa lan, khi các bạn sử dụng cách trồng này thì nó sẽ giúp cho cây được phát triển rất nhanh. Và chậu hoa lan này, các bạn cũng cho một ít rêu vào đây để giữ ẩm cho những chiếc rễ. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.